Miguel là một người dùng Reddit đã có chia sẻ một cánh quay đáng sợ lên nền tảng này và cho biết hiện anh đang làm lao công cho một tòa nhà hành chính ở Arizona. Những ngày đầu làm việc ở đây, anh không nhận thấy có điều gì bất thường cả. Nhưng bước sang tháng thứ 2, những sự kiện ma quái bắt đầu xuất hiện. Đã hơn 4 tháng trôi qua, những thứ ghê gớm bên trong tòa nhà này dường như ngày trở nên hung tợn và hiện ra lộ liễu hơn. Vì tính chất công việc, buộc Michael phải làm việc một mình giữa đêm khuya bên trong tòa nhà rộng lớn này. Một đêm nọ khi anh đang làm việc như thường lệ, bất ngờ những tiếng động lớn vang ra ngay căn phòng bên cạnh. Tin chắc điều ma quái đang xảy ra nên anh ta đã dùng điện thoại ghi lại, và những gì anh ta quay được đã vượt quá sức tưởng tượng của Michael. Bạn thấy chứ, không lâu sau khi Michael hướng điện thoại về phía có tiếng động, đã có một bóng đen đang thập thò ở cuối hành lang. Michael xác nhận anh đã tận mắt nhìn thấy nó, nhưng anh không thể nào giải thích được bóng đèn quái dị đó được tạo ra bởi thứ gì. Và đó cũng chính là lý do anh đã chia sẻ cảnh phim đáng sợ này lên trang cá nhân, với hy vọng sẽ có ai đó cho anh một câu trả lời chính xác nhất về cái bóng đèn ma quái này. Vài ngày trước, trên kênh YouTube của điều tra viên huyền bí người Nga Tim Menersot đã có chia sẻ một tập phim hoàn toàn mới, ghi lại toàn cảnh thực hiện các nghi thức giải thoát cho các oan hồn đang bị phong ấn bên trong những con hình nhân bằng vải này bởi một người bị quỷ chiếm hữu tàn sát. Tim nói rằng anh biết rất rõ hậu quả khi một linh hồn bị nhốt lại không thể siêu thoát, sẽ rất đau đớn, và theo năm tháng linh hồn đó sẽ trở thành quỷ dữ, rất nguy hiểm. Đó chính là lý do hôm nay anh sẽ cố gắng giải thoát cho những linh hồn này. Nhưng mọi chuyện diễn ra không theo kế hoạch ban đầu của Tim. Khởi đầu là sự kiện đáng sợ này. Khi đó từ bên ngoài bất ngờ xuất hiện một bóng đèn bay vào nhà từ khung cửa sổ. Tim nói rằng khi đó anh không nhận thấy cái bóng quái dị kia vì nó xuất hiện phía sau anh, và chắc chắn nó tìm đến đây là có nguyên nhân. Nguyên nhân rõ ràng nhất là nó đang muốn phá hủy nghi lễ của anh. Lúc bấy giờ bóng đèn ma quái luôn xuất hiện lướt qua ngay phía sau Tim như thế. Nhưng cho đến khi Tim bắt đầu nghi lễ đọc thần chú, điều rợn người này đã xảy ra với anh ta.
không thể nào lường trước được bóng đèn kia đã tác động trực tiếp đến Tim, khiến anh ta ngã ra sàn và làm rơi cuốn sổ thánh kinh kia. Một lần nữa, điều mà quái không thể lường trước đã xảy ra với cuốn sổ tay của Tim. Vì một lý do nào đó, nó đã tự bốc cháy lên như vậy. Không thể nào tiếp tục đọc thằng chú từ cuốn sổ được nữa, nên Tim đã dùng điện thoại để thay thế. Và cuối cùng nghi lễ của Tim cũng đã kết thúc trong sự cố gắng của anh. Để xem được chi tiết buổi lễ hấp dẫn của Tim, bạn hãy tìm đến kênh YouTube của anh ấy để xem nha. Cảnh phim ma quái sau đây hiện đang được nhiều người dùng trên nền tảng Reddit chia sẻ. Được biết, cảnh phim gốc được chia sẻ bởi một thanh niên không rõ danh tính. Anh ta cho biết vì thích sự yên tĩnh nên anh đã chuyển đến một ngôi nhà nằm sâu bên trong một khu rừng rất hẻo lánh. Những ngày đầu dọn vào đây, anh rất hài lòng bởi những gì anh cần đều ở đây. Nhưng vào một đêm khuya, mọi chuyện đã trở nên rùng rợn và khó hiểu hơn bao giờ hết khi một trong những camera an ninh ở khu săn sâu đã bắt được một thứ gì đó kỳ lạ như thế này. Người chia sẻ cảnh phim nói rằng rất đáng lo ngại nếu đó là một người, nhưng càng đáng sợ hơn khi đó không phải người. Đầu tiên, căn nhà của anh nằm rất sâu trong rừng, xung quanh không còn ngôi nhà nào khác. Và điều chắc chắn hơn, một người bình thường khó có thể đột nhập vào được sân của anh, nói chỉ là một con vật, bởi tường rào rất kiên cố. Điều đó đã nói lên rằng bóng trắng ma quái này là một thứ gì đó rất đáng lo ngại. Nó có thể phát sáng trong đêm, và cho dù thứ đó có là gì đi nữa, nó cũng đang bước đi qua lại như một con người.